Nga phát lệnh sơ tán khẩn cấp, chiến dịch phản công Kursk nóng từng ngày. Nga đã lệnh sơ tán khẩn cấp các ngôi làng gần biên giới Ukraine ở tỉnh Kursk khi Moscow tăng cường nỗ lực giành lại các khu vực do Kiev kiểm soát. Chính quyền đã quyết định ra lệnh sơ tán bắt buộc các khu định cư ở các quận Ziki và Khomutaki nằm trong khu vực 15 km tiếp giáp với biên giới với Ukraine, Thống đốc vùng Kursk Alexei Smirnov thông báo trên Telegram hôm 16 tháng 9. Hiện có hàng chục ngôi làng và thị trấn trong bán kính 15 km này. Chính quyền Kursk kêu gọi người dân mang theo đồ đạc và chăm sóc vật nuôi sau khi có thông tin rằng những người di tản trước đó đã bỏ lại vật nuôi của họ. Hơn 150.000 người trong khu vực đã phải rời bỏ nhà cửa kể từ khi Ukraine phát động cuộc tấn công vào Kursk hôm 6 tháng 8, tiến qua hàng chục km lãnh thổ Nga và kiểm soát hàng chục khu định cư. Lệnh sơ tán các khu vực biên giới diễn ra vài ngày sau khi Nga được cho là đã bắt đầu chiến dịch phản công quy mô lớn nhằm đẩy lực lượng Ukraine khỏi biên giới. Moscow liên tục tuyên bố giành lại các khu vực do Kiev kiểm soát ở Kursk. Bộ Quốc phòng Nga ngày 16 tháng 9 tuyên bố Moscow đã giành lại quyền kiểm soát hai khu định cư ở Kursk. Theo tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga, quân đội đã giành lại các ngôi làng Upenovka và Boki lần lượt cách biên giới Ukraine chưa đầy 1 km và khoảng 4,7 km. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga hôm 12 tháng 9 thông báo các đơn vị quân sự của họ đã giành lại quyền kiểm soát 10 khu định cư ở Kursk chỉ trong vòng 48 giờ phản công. Moscow cho biết quân đội Nga đang tiếp tục đẩy lùi quân Ukraine khỏi Kursk. Cả Nga và Ukraine đều xác nhận quân đội Nga những ngày gần đây đã bắt đầu các đợt phản công ở tỉnh biên giới Kursk. Chiến dịch phản công này được cho là đã được chuẩn bị kỹ lưỡng trong tuần qua và giúp Nga giành lại một số khu định cư ở Kursk, làm suy yếu các vị trí của lực lượng Ukraine. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng xác nhận Nga đã bắt đầu phản công. Điều này hoàn toàn nằm trong dự tính của Ukraine. Chúng tôi đã tính trước điều này từ lâu và mọi thứ vẫn đang trong tầm kiểm soát. Theo blogger Pozorka, lực lượng Ukraine bị động trước cuộc phản công nên quân đội Nga đã tiến công rất nhanh chóng và không gặp bất cứ sự kháng cự nào. Nga đã bắt đầu thực hiện các cuộc phản công cục bộ và chiến thuật, và họ có thể đã đạt được những lợi ích nhỏ ở khu vực đó, nhưng họ sẽ tiếp tục xây dựng lực lượng lớn cho một cuộc phản công ở cấp độ có chú ý hơn, một quan chức phương Tây đánh giá. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, ISW có trụ sở tại Mỹ, Moscow đang sử dụng nhiều đơn vị với quy mô đại đội có kinh nghiệm chiến đấu hơn trước để triển khai các đợt phản công mạnh. ISW nhận định, các cuộc phản công của Nga dọc theo rìa phía Tây Kursk có thể là một nỗ lực nhằm thiết lập thế trận thuận lợi hơn trước một chiến dịch phản công lớn hơn để đẩy lùi quân đội Ukraine. Tổng thống Nga Vladimir Putin được cho là đã ra lệnh cho quân đội đẩy lùi lực lượng Ukraine khỏi Kursk trước ngày 1 tháng 10. Chủ nhân điện Kremlin cũng tuyên bố chiến dịch Kursk của Ukraine chắc chắn sẽ thất bại và Kiev cuối cùng sẽ phải chấp nhận ngồi vào bàn đàm phán. Theo giới phân tích, Ukraine có thể chỉ duy trì kiểm soát một phần lãnh thổ Kursk thêm vài tháng nữa trước khi bị đẩy lùi, hoặc phải rút lui khỏi mặt trận này để tập trung cho phòng tuyến miền Đông và giảm tổn thất nhân lực. Theo thống kê của Nga, trong các cuộc giao tranh ở Kursk, quân đội Ukraine đã mất hơn 13.800 quân nhân, 115 xe tăng, 44 xe chiến đấu bộ binh, 91 xe bọc thép chở quân, 729 xe chiến đấu bọc thép, 439 xe ô tô.